Xin chào mọi người, bây giờ đang là thứ Sáu, buổi chiều thứ Sáu. Bạn gái của mình thì đang đi thi Data Fest. Còn mình ở nhà Spring Break thì mình không biết làm gì, nên là mình đã quyết định là sẽ làm bánh bông lan trứng muối. Vì bạn gái mình rất là thích ăn bánh bông lan trứng muối. Mình thiếu một vài nguyên liệu nên là bây giờ mình sẽ đi ra siêu thị mình mua. Đấy. Đợi mình tới siêu thị mình sẽ cho các bạn thấy mình mua những gì nha. Ok, địa điểm đầu tiên của mình sẽ là Asia Market cho mọi người. Đây là cái chợ châu Á ở cái khu ở tụi mình ở. Nó hơi nhỏ nhưng mà có chợ châu Á là tốt rồi các bạn. Mình sẽ vào đây mình mua trứng muối nha. Hello. Ở đây thì bán rất là nhiều đồ ăn Trung Quốc là chủ yếu, vì người chủ ở đây là người Trung Quốc các bạn. Nhưng mà mình sẽ chỉ cần tìm trứng muối thôi. Trứng muối ở đây thì người ta không có bán trái trứng á, người ta bán trứng muối mà kiểu cái lòng đỏ thôi các bạn. Mà bình thường nó sẽ nằm đâu đó ở đây, nhưng mà hiện tại thì mình không thấy. Hơi khó nhỉ. Để mình tìm kỹ lại một lần nữa xem sao. Có thể thấy là rất nhiều thứ đồ ăn đông lạnh, các viên thả lẩu rồi chả giò, hành thánh đồ đông lạnh rất là nhiều luôn. Bánh bao nữa này, bánh bao, đồ hũ, các loại đồ ăn đóng hộp, các thứ. Nhưng mà vẫn chưa thấy cái trứng muối. Đây rồi các bạn ơi, nãy giờ mình đi ngang qua mà mình không thấy nó. Đây đó, ở bên đây thì người ta bán như thế này nè, cooked salted duck egg yolks. Đấy, một cái bịch thì nó sẽ trông như thế này. Giá của nó thì mình không biết, chứ ở đây nó ok 6,5 đô nha mọi người. Để mình zoom vô cái giá. Đây 12,99 đô, nhưng mà còn 6,5 đô, rất là hợp lý nha. Đấy, thế là mình sẽ mua cái này. Ở đây có vấn đề cái là nếu mà mua dưới 10 đô thì người ta không cho mình xài thẻ. Thế nên là mình sẽ mua thêm một vỉ đậu hũ cá. Mình rất là hay ăn đậu hũ cá với lại mì các kiểu. Đây là cái đậu hũ cá mà mình hay ăn đây, fish tofu nhá. Còn xung quanh thì rất nhiều đồ thả lẩu, bò viên, cá viên, các thứ, tôm viên, có cả thịt thái lát để ăn lẩu đó các bạn. Ok, rồi mình chỉ cần hai thứ này thôi. Cái này, hai cái này chắc cỡ 10 đô, 11 đô. Giờ mình sẽ đi ra tính tiền nha. Ok, thế là mình đã mua xong hai cái nguyên liệu, một cái nguyên liệu chính của món bông lan trứng muối, đó là trứng muối mọi người. Bây giờ mình còn chỉ cần mua những nguyên liệu cho cái phần bông lan nữa thôi. Đấy. Bây giờ mình sẽ đi Kroger. Kroger bán nó giống như siêu thị ở Việt Nam vậy á. Nếu mà các bạn nào ở Việt Nam mình thắc mắc Kroger là cái gì, mình đi siêu thị để mình mua bột mì rồi bơ các thứ để làm bánh bông lan nha. Ok, cái đoạn này là mình đã đi siêu thị xong rồi nha các bạn. Do là siêu thị hơi bị đông người á, nên là mình ngại quay video, nên là mình đi xe buýt về nhà. Đoạn đường về nhà mình rất là ngắn, nhưng mà do là bây giờ trời nó đang rất là lạnh, mình cũng ngại đi bộ về nhà mà xách một đống đồ nữa, thế nên là mình quyết định đi xe buýt nha.
Đấy, cái này các bạn có thể thấy là cái hệ thống xe buýt public ở trường mình á, thì nó miễn phí. Đấy, không cần là học sinh nữa, ai lên cũng được. Và mình đi có những trạm dừng cố định giống như Việt Nam thôi. Có cái hay là xe buýt Mỹ thì khi mà nó đến một cái đường ray xe lửa thì nó phải dừng lại và mở cửa ra, đấy, để cho an toàn các bạn. Và đây các bạn thấy là mình có thể giật dây để cho tài xế biết mình muốn xuống trạm tiếp theo. Đấy, chắc cũng giống như Việt Nam. Mình thì ít đi xe buýt công cộng ở Việt Nam lắm nên là mình cũng không chắc lắm, nhưng mà đây là cách mà mình đi học cả 4 năm ở Mỹ. Đấy, mình không có xe hơi, thế nên là lúc nào thì mình cũng dùng xe buýt hết. Ok, cuối cùng cũng về tới nhà mọi người. Rồi, đây mình đi siêu thị. Thật ra mình chỉ mua sữa, mua cream cheese, mua phô mai, và mình mua thêm đồ ăn tối cho mình nữa. Cái này là salmon burger. Thật ra mình đã thử rồi, nhưng mà mình muốn thử nhiều loại hơn đó. Nó có nhiều vị khác nhau nên là này sẽ là bữa tối của mình. Bình thường thì mình sẽ nấu cho cả hai đứa luôn, mình với bạn gái mình, nhưng mà hôm nay bạn gái mình không ở nhà, thế nên là mình sẽ ăn một mình thôi. Và mình có mua 2 quả chanh nữa. Đây, 2 quả chanh này là để dành cho lúc mà mình đánh bông trứng á, thì nó sẽ làm cho cái trứng mình nó bông hơn nha. Đấy. Và 2 cái mình mua ở Asia Market. Rồi, ok. Giờ thì làm bánh thôi. Ok, thay đổi địa điểm một chút là mình đã vào bếp. Thì đầu tiên á, là mình sẽ bắt đầu với 2 quả trứng nha mọi người, và 2 cái tô. Đấy, mình sẽ tách cái lòng đỏ trứng gà và lòng trắng trứng gà ra 2 cái tô riêng. Đấy. Góc quay hơi ngu một tí, nhưng mà mọi người ráng. Khi nào mình có nhiều tiền hơn mình sẽ mua nhiều máy quay hơn để mình set up nhiều góc quay. Ok, trái trứng thứ ba. Nếu mà trứng bạn nào mà to á, thì dùng 2 trái thôi nha. Ok, một lần nữa mình sẽ tách cái lòng trắng ra khỏi lòng đỏ. Ok, đẹp. Rồi, đã xong 3 trái trứng, tách lòng trắng và lòng đỏ ra. Ok, bây giờ mình sẽ cho một chút dầu ăn vào để mình đánh trứng này nha. Mình sẽ cho 1 muỗng canh, 1 muỗng canh và 2 muỗng cà phê. Ok, 1 muỗng canh và 2 muỗng cà phê đã được cho vào lòng đỏ trứng. Rồi, bây giờ mình sẽ đánh nó lên nha. Mình lấy cái whisk và mình đánh lên. Sau đó mình sẽ bỏ sữa vào, 2 thìa canh sữa nha. Mình không biết tại sao mình lại dùng chữ thìa nữa, trong khi mình đâu bao giờ dùng chữ thìa đâu, mình dùng từ muỗng mà. 2 muỗng canh sữa nha. Sữa tươi, sữa tươi không được. Rồi, đánh lên. Ok, sau đó mình sẽ cho 2 muỗng canh rưỡi cornstarch vào nha mọi người. 1 muỗng, 2 muỗng, và cho một tí nữa thôi. Rồi, ok. Đó là cornstarch. Và mình sẽ lại đánh lên thôi. Đánh cẩn thận không là bột nó bay tùm lum tùm la. Ok, sau đó mình sẽ cho bột mì vào nha các bạn. Đây là bột mì đa dụng thôi, all purpose flour. Ok. Mình sẽ cho khoảng 1 muỗng, 2 muỗng vào. Ok. Và cho thêm một tí bột bắp nữa. Ok. There we go. Ok, và chúng ta lại quậy lên thôi. Đáng lẽ trước khi các bạn comment thì đáng lẽ mình nên rây bột để cho nó mịn, nhưng mà không sao các bạn à. Mình làm cho mình ăn nên là thật ra làm cho bạn gái mình ăn. Nhưng mà skip bước đó thì cũng không sao, đúng không? Các bạn cứ đánh cho đến khi nó
hòa quyện vào trong cái hỗn hợp của mình là rồi. Đây, sau khi các bạn trộn một hồi thì nó sẽ trông như thế này đây, rất là vàng, rất là đẹp nha, nó rất là mịn. Đấy, đó kìa, đây, đúng rồi, đó, nó sẽ như thế này nhá. Quá đẹp luôn. Rồi, thì sau khi nó đã như thế này rồi thì các bạn cứ để qua một bên nha, mình sẽ làm phần tiếp theo. Ok, tiếp theo thì mình đánh bông cái lòng trắng trứng nha. Mình gặp trục trặc với cái máy quay một tí nên là miss cái khúc đầu, nhưng mà các bạn cứ đánh lòng trắng trứng với lại đường và một ít nước cốt chanh để cho cái lòng trắng nó bông lên trông như thế này ha. Các bạn đánh khi đạt tới cái độ mà cái lòng trắng trứng nó cứng một chút là được ha, cứng cỡ stiff peaks á. Đấy thì mình ngưng đánh, đừng đánh lố quá thì nó sẽ bị chảy nước và các bạn phải đánh lại từ đầu nha. Ok, mình đã trở lại. Các bạn nhớ cái hỗn hợp lòng đỏ hồi nãy mình đánh không? Mình đã cho nó ra một cái tô bự hơn. Cái lý do là mình muốn trộn cái lòng trắng nãy mình mới đánh xong vào cái hỗn hợp lòng đỏ này nha. Mình sẽ dùng một cái spatula, chắc hình như Việt Nam gọi là cái phay nha. Đấy, mình sẽ dùng cái spatula này. Trước khi mình dùng nó thì mình sẽ lau nó cho nó hết nước, nó không có một cái chút nước nào trên này hết. Đấy, để tránh nước bay vô cái hỗn hợp của mình nha. Rồi, bây giờ mình sẽ gọi là gì ta, trộn nhẹ nhàng ha, fold cái lòng trắng này vô cái hỗn hợp lòng đỏ, chia làm 3 lần nha. Rồi, mình sẽ lấy một chút lòng trắng mình bỏ vô hỗn hợp lòng đỏ. Sau khoảng thời gian mình ngồi mình nói quá nhiều á, thì mình đã trộn xong cái hỗn hợp lòng trắng và lòng đỏ. Thì các bạn nhìn thấy là gì, là sau khi mình trộn vô á, thì cái hỗn hợp của mình rất là mịn và nó tăng cái thể tích lên rất là nhiều. Ok, sau tới bây giờ thì mình sẽ sẵn sàng cho bánh vào khuôn nha mọi người. Cái khuôn này á, là khuôn springform cake pan, mình không biết tiếng Việt là cái gì, nhưng mà nó có cái khóa đây nè. Khi mà mình muốn lấy bánh ra thì khi mà mình mở cái khóa ra thì cái đai tròn này á, nó sẽ tách ra khỏi cái đế, mình sẽ lấy cái bánh ra dễ hơn ha. Thì công thức á, thật ra là nó dùng cái khuôn bánh nhỏ hơn, nhưng mà đây là cái khuôn bánh duy nhất mà mình có, nó hơi bị to nên cái bánh của mình nó sẽ không được cao lắm. Nhưng mà không sao, bánh thấp cũng được, miễn là ngon. Ok nha. Rồi thì bây giờ mình sẽ cắt một cái miếng giấy nến, mình line, mình bọc cái phía dưới này, sau đó mình sẽ đổ cái bột bánh lên ha. Ok, mình đã cắt được một miếng giấy nến, xong rồi mình sẽ đặt nó ở dưới đáy của cái khuôn này nha. Mình nghĩ là sẽ có những bạn thắc mắc là kiểu mình có chét dầu hay là bơ hay gì đó xung quanh để dễ lấy bánh ra không á, thì thật ra mình sẽ không làm vậy. Do là cái khuôn bánh này nó đã dễ lấy cái bánh ra rồi. Và cái thứ hai nữa là mình xem một vài cái video trên mạng á, thì người ta kêu là khi mà mình kiểu thoa dầu mà xung quanh cái thành của cái khuôn bánh của mình đó các bạn, thì nó sẽ khiến cho cái bánh mình không có bám được vô cái thành đấy, và khi mà nó nở thì nó sẽ dễ bị sụp xuống đấy, nên là cái bánh của mình nó sẽ không giữ được cái hình thù của nó, và nó sẽ không có nở lên đẹp đều đó, nó sẽ bị sụp cái bánh. Thì đó là cái lý thuyết mà mình thấy có những cái người ta làm bánh trên YouTube người ta chỉ như vậy đấy, thế nên là mình sẽ không có thoa dầu ha vào cái khuôn bánh của mình. Rồi, again, nếu mà mình có nói gì sai thì các bạn cứ chỉnh mình ở dưới comment nha. Mình thật ra là rất là nghiệp dư thôi, cái gì cũng làm lần đầu lần hai chứ mình cũng không phải là pro gì đấy. Rồi, sau khi mà mình đã đổ hết cái hỗn hợp vô cái khuôn á, thì mình sẽ dàn trải nó ra ha, một chút để cho nó đều cái khuôn bánh của mình này. Không sao, dù cái bánh của mình nó hơi
hơi thấp, nhưng mà tí nữa khi mà nướng ra thì nó sẽ ổn thôi các bạn ạ. Mọi chuyện là sẽ ổn thôi. Không làm hai lớp được thì là một lớp. Phải ghi chú lại, nhớ mua một cái khuôn bánh nó nhỏ hơn một tí để có thể, hoặc là double cái công thức này lên. Thật ra đó là một cái thông minh đó các bạn. Hindsight is 2020 mà, nói chung là không sao hết. Mình có lần 1 sẽ có lần 2. Ok, sau 45 phút thì bánh của mình cũng đã nướng xong rồi các bạn ạ. Ta-da! Mình sẽ có thể mở cái chốt này ra. Đó. Và khi mà mình mở cái chốt này ra thì cái đai bánh ở ngoài á nó sẽ ta-da! Nó sẽ thoát. Đấy, và các bạn có thể thấy là do là mình dùng cái khuôn bánh nó to quá, thế nên là bánh của mình nó không có được cao. Nếu mà các bạn dùng khuôn bánh nhỏ lại thì bánh của các bạn sẽ cao hơn một tí. Nhưng mà không sao, mình nghĩ là dù nó thấp như thế này nhưng mà ăn nó vẫn sẽ ngon, nhưng mình rút kinh nghiệm cho lần sau nha. Ok, và bây giờ mình sẽ bắt đầu trang trí bánh nha. Bánh của mình mình thấy rất là mềm, rất là xốp, rất là nhẹ, chỉ bị cái nó bị lùn thôi. Once again, mình rút kinh nghiệm lần sau dùng cái khuôn nhỏ hơn một tí, hoặc là nâng cái lượng nguyên liệu lên ha. Thì bây giờ mình sẽ có là cái sốt phô mai hồi nãy mình làm. Đấy. Là rồi mình sẽ chét lên cái bánh của mình. Đây, mình có một cái phay, một cái spatula. Ôi, này xấu dách luôn á. Này không ngon nữa thì thôi, không ăn tiền luôn. Mình sẽ đổ nó lên cái bánh của mình. Đấy, và mình chảy xung quanh. Rồi, để qua một bên. Sau đó mình có ruốc hoặc là chà bông. Đấy. Này chà bông đem từ Việt Nam qua luôn các bạn. Do cái chà bông á mà mình mua ở bên Mỹ á, nó sao á, mình cũng không biết nữa. Nó không phải là cái loại chà bông mà Việt Nam mình hay làm hay ăn. Đấy, mình sẽ rải chà bông xung quanh nha. Đó, các bạn, bánh của mọi người thì mọi người thích bỏ gì lên cũng được hết. Do mình quen với lại bánh bông lan trứng muối là có chà bông với lại trứng muối. Thật ra là có cả phô mai con bò cười nữa, nhưng mà nãy mình dùng hết phô mai con bò cười rồi và mình đi siêu thị mình quên mua, thế nên là hôm nay chúng ta sẽ không có phô mai con bò cười trên cái bánh của chúng ta. Nhưng mà không sao cả, chúng ta có bánh ăn là được ngon rồi. Chúng ta ở đây là mình và bạn gái mình. Một lần nữa thì mình làm cái bánh này chủ yếu là cho bạn gái mình thôi. Vì bạn gái mình rất là thích ăn bánh bông lan trứng muối mình làm. Đó là một trong những cái bánh đầu tiên mà mình làm cho bạn gái mình hồi mới quen nhau. Cái bánh đầu tiên là bánh tiramisu của bạn. Mình làm cho sinh nhật của mình đem qua nhà mời bạn đó ăn. Đấy, đổ liền. Cái bánh thứ hai bạn kêu là bạn thích bánh bông lan trứng muối nên mình đã làm cho bạn đó. Thực ra mình đã làm nhiều cái bánh bông lan trứng muối rồi và nó xịn hơn cái này. Nó cao hơn, nó to hơn, nhiều lớp cái kiểu, đẹp hơn nữa. Nhưng mà đây là cái lần đầu tiên mà mình vừa làm mà vừa quay á, thì mình sẽ bỏ trứng muối nha. Đây là trứng muối nãy mình mua, mình chỉ bỏ ra chén thôi. Thì thật ra là lần đầu tiên mình vừa nấu ăn mà mình quay, khó kinh khủng các bạn. Nhất là với cái bếp nhỏ xíu của nhà mình nữa. Bếp của nhà mình khá là cũ ấy, thế nên là nó không có không gian để mà nấu, nó không có cái kitchen island, nó không có cái kiểu cooking surface luôn. Đấy, mình nấu toàn là phải sử dụng cái không gian bếp trên cái stove hay là cái counter kế bên cái chỗ rửa chén ấy. Đấy, nhưng mà không sao, mình có gì mình xài cái đó thôi các bạn, không vấn đề gì cả. Đấy, một vài cái vụn trứng muối mình sẽ rắc lên trên đó. Và cho bạn nào, thật ra Việt Nam mình thì sẽ không phàn nàn đâu, nhưng mà for the American viewers out there, if you're complaining about me not using gloves, screw you. I wash my hands, okay? Like I wash my hands I guess 15 times while cooking.
That's for you. Ok, thì đấy, mình đã xong cái bánh bông lan trứng muối rồi các bạn ạ. Một lần nữa, lần đầu tiên mình vừa quay phim và vừa nấu ăn á, thế nên là cái thành phẩm nó không được tuyệt vời lắm, nhưng mà mình nghĩ là khá là được. Ok, đây là cái thành phẩm của mình nha mọi người, ở một cái góc quay khác nhìn khá là được nha. Đấy, một lần nữa thì do là nó khá là thấp, đấy, nhìn hơi bị hơi bị hài hước một tí. Đấy, cái này có thể là thumbnail của mình nè. Cái phần còn lại là gì, để bạn gái mình về và thưởng thức thôi. Thì khi nào mà bạn gái mình về á, mình sẽ quay reaction của bạn gái mình cho mọi người nha. Làm gì vậy? Hello, cuối cùng bạn gái của mình cũng về nhà các bạn ạ. Trời đất ơi. Rồi bây giờ là... Giờ tôi đúng tàn luôn mấy má. Bây giờ là mấy giờ á nha? Giờ là 12 giờ đêm à? 12 giờ rưỡi. 12 giờ rưỡi đêm. Bạn gái mình mới đi thi Data Fest về mọi người. Trời ơi. Đừng có nói ra. Đây, tới lúc giải sao trời? Gì đâu, thi không có giải chuyện bình thường. Giờ cũng là tới lúc bọn mình thử cái bánh này nha. Giờ mình sẽ thử cắt ra. Nhưng mình đã nói là nó hơi bị lùn, như là cái khay bánh của mình to quá. Nó đáng lẽ mình phải làm nhiều bột lên thì mới phù hợp với lại cái khay bánh này. Đấy. Hơi bị ngu cái sự lựa chọn của cái đồ cắt bánh này, cũng hơi bị ngu, nhưng không sao, mong là nó ngon các bạn ạ. Ngon là được. Quá trời to luôn. Hào hứng quá mọi người ơi. Đấy, sẽ Mê. cắt ra. Có người yêu biết nấu ăn biết làm bánh vui lắm mọi người ơi. Đã. Đây rồi, mình sẽ Mê. nhấc nó lên khỏi cái miếng giấy của nó. Ồ, một miếng bự chà bá mọi người, như cái bánh pizza luôn. Như một cái miếng pizza luôn. Nhưng mà các bạn có thấy không, cái bông lan á rất là mềm, rất là xốp luôn, khá là sure là ngon, chỉ bị cái là bị lùn thôi. Đấy, bây giờ mình sẽ cho ra dĩa đó và ăn thử nha. Đây, để mình mùi phô mai bò cười thơm. Rồi, ăn trước đi. Mời nha. Nha. Rồi bây giờ tôi sẽ thử nha. Cuối cùng tôi đã mang được trà bông real. Còn trà bông bên đây nó kiểu gì á mọi người, nó không có vị gì hết á. Ngồi lùn xuống một tí. Để cao lên có sao đâu. Để cao lên vẫn thấy em à. Đó, thấy em à. Ok. Thử nha mọi người. Zoom. Để cái tay đằng sau đó, thấy không? Sao Ôi, lên video mà chữ thề nha. Ngon không? Xem trời. Được không? Còn nhiều sốt phô mai lắm á, bé có muốn lấy thêm không? Để em lấy nha. Gọi là comfort food đó mọi người. Bông lan bồ mình làm rất là vừa miệng mình, kiểu không bị ngọt quá. Chú muối này mua đâu? Mua ở Asia Market đó bạn. Asia Market này hả? Vậy nó sẽ dở đúng không? Trứng muối bên Mỹ nó lạ lắm mọi người ơi. Nó là trứng chứ không phải là muối đâu. Không phải trứng muối, nó không mặn. Nó là trứng, nó ghi là salted egg á, nhưng mà nó không có salted chút nào hết. Cái mẹ hôm nay thực ra không. Để còn nguyên một tô sốt phô mai hồi nãy mình chưa có bỏ lên đó mọi người. Tại bé Ngọc thích ăn phô mai mọi người. Chanh. Mình chưa được thử thành phẩm của mình nữa. Thử miếng nha. Đấy, rất mềm, rất xốp luôn. Em biết phô mai. Cái bánh bông lan này mềm xốp cực kỳ luôn. Nhưng mình đã nói là mình sẽ link cái video mà mình học theo á ở dưới phần mô tả nha. Mình cũng sẽ link luôn những cái video khác nữa, do là mình cứ mỗi lần mình làm á, mình sẽ làm theo một cái video mới để mình thử xem coi nó như thế nào. Nhưng mà cái công thức này là tuyệt vời. Hình như là chị Suki Cooking hay gì á mọi người, rất là hợp lý nha. Ok. Rồi, vậy là mình vui rồi. Đấy, như các bạn thấy là mình làm chủ yếu là để cho bạn gái mình ăn. Bạn gái mình ăn ngon là mình vui rồi. Một lần nữa là gì?
sau cái trải nghiệm này mình mới thấy là vừa nấu ăn mà vừa quay phim nó rất là cực mọi người. Nên là mình rất là càng ngày sẽ càng gọi là có một cái sự trân trọng và tôn trọng đối với những người mà làm content nấu ăn trên YouTube hoặc là Facebook, TikTok các kiểu. Vậy thôi mọi người, chúng ta sẽ kết thúc. Nghĩ đi du lịch cũng mệt vậy, không phải set up á. Đúng rồi. Được. Nói chung là tất cả content creator có vẻ như rất là cực mọi người ạ. Quay phim, làm clip không có đơn giản chút nào hết. Nói vậy để cho mọi người thấy mình rất là Subscribe nha các bạn ơi. Ok, vậy thôi mình kết thúc video tại đây nha. Nếu mà các bạn thích video này thì hãy cho một like và một subscribe. Nếu mà bạn không thích video thì thôi anh dislike rồi bỏ đi cũng được. Không sao, 2024 mà các bạn có thể làm gì cũng được. Vậy thôi nha, mình sẽ kết thúc video tại đây. Xin cảm ơn các bạn đã xem và mong gặp lại các bạn ở video tới. Bye bye. Gái phát con chó nữa.